Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với YouTube channel của Sentity Shop. Trong video này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn giả lập các thiết bị firewall ISA của Cisco trên PNetLab. Hiện tại thì Cisco ISA đang có một số dòng firewall như dòng Firepower 1000, 2100, 3100, 4100, 9300 series và một số dòng firewall cũ như các dòng ISA 5506, 5508 và 5516 vân vân. Tuy nhiên các phiên bản ISA của tất cả các firewall này đều chạy OS giống nhau. Do vậy các bạn chỉ cần một phiên bản là có thể giả lập được hầu hết các mô hình cụ thể sử dụng cho các dòng firewall khác nhau. Để download file OS thì các bạn truy cập vào link software.cisco.com. Chọn Access Download. Tìm kiếm từ khóa ISAV. Chọn ISA Software. Để giả lập trên PNetLab thì các bạn cần download các file có đuôi là QCOW2. Các bạn có thể chọn theo phiên bản muốn giả lập nhé. Tuy nhiên để download file này thì các bạn cần có tài khoản được phân quyền mới download được. Bạn nào không download được thì có thể để lại Gmail, mình sẽ chia sẻ qua Google Drive cho các bạn. Sau khi download được file OS thì các bạn tạo một thư mục với phần đầu là ISAV-, còn phần sau thì đặt tùy ý. Mình thì sẽ đặt theo version nhé. Di chuyển file OS vào thư mục vừa tạo, đổi tên file thành vrtor.qcow2. Nếu có nhiều phiên bản khác nhau thì các bạn có thể tạo nhiều thư mục với phần đầu giống nhau là ISAV-, còn phần sau thì khác nhau. Tên OS bên trong thì giống nhau là được nhé. Các bạn sử dụng FileZilla hoặc WinSCP để truy cập vào PNetLab. Mình sẽ sử dụng FileZilla. Tạo một section vào PNetLab. Protocol chọn SFTP. Host nhập IP trên PNetLab. Nhập username và password vào và nhấn Connect vào PNetLab. Bấm dấu gạch đứng để quay trở lại thư mục gốc. Sau đó truy cập vào thư mục OPT, UNetLab, Add-on, QEMU. Sau đó upload các thư mục vừa tạo lên thư mục QEMU này. Truy cập vào giao diện web, chọn menu System, System Setting, sau đó bấm Fix Permission. Bây giờ các bạn tạo một bài lab và add image ISA vào là xong. Chọn image là tên thư mục chúng ta vừa tạo. Bật firewall lên và truy cập vào console. Giờ chúng ta có thể sử dụng giao diện dòng lệnh và cấu hình như bình thường. Password Enable thì các bạn để trống nhé. Để có thể cấu hình bằng ASDM thì các bạn cần phải nối firewall ra mạng thật. Các bạn có thể nối vào card bridge hoặc NAT cũng được. Mình sẽ nối vào card bridge. CNTT Shop thì cũng đã có video hướng dẫn rất chi tiết phần này rồi. Các bạn có thể tham khảo. Card bridge của mình đang là Network Adapter 2. Do vậy trên PNetLab để nối ra bridge này mình sẽ cần tạo Cloud 1. Nối Cloud 1 vào cổng G0/0 của firewall. Quay lại console, các bạn đặt IP cùng giải với network đang nối ra.
IP 10.10.10.190 của mình chưa được sử dụng nên mình sẽ đặt cho cổng G0/0 này. Name it thì các bạn đặt theo mô hình cụ thể nhé. Mình sẽ đặt là inside để truy cập vào thôi. Tạo một tài khoản để đăng nhập vào. Privilege các bạn nên để 15 để có full quyền nhé. Tiếp theo thì chúng ta cần bật HTTP lên. Cho phép giải mạng nào có thể sử dụng ASDM để kết nối vào. Như vậy là xong, các bạn có thể sử dụng ASDM để kết nối vào. Tuy nhiên thì trên bản Virtual sẽ không có image cho ASDM ở trong firewall. Do vậy các bạn cần download file cài đặt trên thiết bị firewall thật hoặc trên website của Cisco nhé. Mở ASDM và kết nối đến IP của firewall. Nhập tài khoản vừa tạo vào. Ok, như vậy là mình đã hướng dẫn các bạn giả lập firewall Cisco ASA trên PNet Lab. Nếu các bạn gặp khó khăn gì thì có thể comment bên dưới video để mọi người cùng nhau khắc phục nhé. Đừng quên like, share cũng như là subscribe để ủng hộ mình. Cảm ơn các bạn rất nhiều.